Naruto rất dễ vẽ. Trước tiên hãy vẽ một tấm khiên. Tách này mồng 1 tháng 3 tấm chắn. Sau đó vẽ vị trí của mũi và miệng. Đánh dấu vị trí tai. Sau đó vẽ cổ áo. Vẽ một bên tóc. Một đường ngang tượng trưng cho mí mắt trên. Sau đó phân biệt chiều dài mắt. Một đường ngang tượng trưng cho mí mắt dưới. Đóng khung vị trí chính xác của mắt. Nhân tiện, hãy để lộ vị trí lông mày, bắt đầu thêm chi tiết. Loại bỏ hình dạng kính dọc theo đường phụ. Lông mày hoàn chỉnh. Vẽ sống mũi. Thêm bóng xung quanh. Vẽ mắt. Sau đó thêm tóc ở phía bên kia. Chỉ cần vẽ một đường thẳng. Vẽ tóc mai ở hai bên tai. Vẽ tai và hình dạng khuôn mặt trên đường đi. Hoàn thiện phần tóc gãy hai bên. Vẽ miếng bảo vệ trán dọc theo các đường phụ. Vẽ chi tiết bóng mũi và miệng. Vẽ đặc điểm khuôn mặt. Vẽ các đường gợn sóng của cổ áo dọc theo các đường phụ. Thêm một chi tiết nhỏ. Vẽ bóng của cổ. Bổ sung tóc. Sự nổi tiếng của chúng ta về cơ bản đã kết thúc vào thời điểm này. Cố gắng tóm tắt bức tranh bằng những đường thẳng, sau đó sử dụng các đường thẳng để hoàn thành bức tranh. Người vẽ giỏi không chọn cọ vẽ. Tất cả các ông lớn đều đã học được điều này rồi phải không? Vui lòng đăng bản vẽ của bạn trong khu vực bình luận. Hãy để mọi người thưởng thức nó.